Cố Huyền Huyền nhìn chằm chằm Đại Hắc vẫn chưa rời đi, nhanh chóng tính toán một khoản trong lòng. Đại Hắc hôm nay đã làm việc 6 tiếng. Vậy thì đưa cho anh ta số khoai lang trị giá 9 tệ đi. Sau đó mang 4 củ khoai lang lớn đưa cho Đại Hắc. Đây là tiền công hôm nay của anh. Đủ cho anh ăn trong 1-2 ngày đấy. Nói xong cô cũng không kịp giải thích thêm, kéo Đại Hắc chạy thẳng vào trong núi. Chỉ là cảm giác khi chạm vào Đại Hắc lúc này, không phải là cảm giác rắn chắc nên có của con người, mà lại đặc biệt giống như thạch. Sống lưng cô ấy thoáng chốc nổi một lớp da gà. Hai người cùng nhau đi sâu vào trong núi. Bóng cây ngày càng dày đặc, nhưng Cố Huyền Huyền mãi vẫn không tìm thấy hang động. Ngay sau đó Cố Huyền Huyền nghĩ ra điều gì đó. Ngày mai tôi vẫn sẽ tìm anh đến làm việc. Hôm nay tôi đưa anh về, thay mặt chủ cũ của anh dọn dẹp phần mộ cho tử tế. Nói với ông ấy rằng anh đã tìm được chủ nhân mới rồi. Thấy Đại Hắc vẫn còn đang ngơ ngác, Cố Huyền Huyền trực tiếp lớn tiếng quát Đại Hắc. Bây giờ tôi ra lệnh cho anh đi xuyên qua hang động trở về tảo mộ. Sáng sớm mai vào núi làm việc. Những lời Cố Uyển Uyển nói lúc trước anh ta nghe không hiểu lắm, nhưng mệnh lệnh nô dịch hung dữ phía sau thì anh ta đã quá quen thuộc rồi. Rõ thưa chủ nhân, nô tài đi tảo mộ ngay đây. Lời vừa dứt, Đại Hắc liền quay người rời đi. Cố Uyển Uyển nhìn bóng dáng Đại Hắc dần biến mất. Chẳng lẽ có mình ở đây thì hang động sẽ không xuất hiện sao? Sáng sớm hôm sau, Cố Uyển Uyển vào thôn mua một ít lương thực từ người già neo đơn, đang chuẩn bị rời đi. Một bà lão đột nhiên nhớ ra chuyện gì đó liền lên tiếng. Đúng rồi, trong núi sau có một ruộng dưa hấu. Chắc là do bà ngoại cháu trồng hồi trước. Hơn 1 năm nay không có ai trông nom rồi. Ruộng dưa hấu sao? Không ngờ bà ngoại còn trồng cả dưa hấu. Cô lập tức quyết định vào núi xem thử. Nhưng đi vào núi sau một mình cô vẫn thấy hơi run. Vào núi cần người mở đường. Đại Hắc rất thích hợp. Hơn nữa hôm nay Cố Uyển Uyển cũng muốn gọi Đại Hắc đến để hỏi xem tại sao anh ta chỉ chấm cho cô có 60 điểm. Trong 3 người làm thuê tạm thời, anh ta là người đầu tiên chấm cho cô điểm thấp như vậy. Phải gọi tới hỏi cho ra lẽ. Phía bên kia, trong núi, Đại Hắc ôm khoai lang ngồi trước mộ chủ nhân cũ, lòng đầy lo lắng bất an. Hôm qua anh bị Cố Uyển Uyển giục rời đi, trong đầu toàn là những thắc mắc. Cho đến khi anh trở lại bên này, mới nhớ ra chủ nhân bảo anh hôm sau hãy quay lại. Chủ nhân không bỏ rơi mình, chủ nhân vẫn cần mình làm việc. Ý nghĩ này vừa nảy ra, cả người Đại Hắc nhẹ nhõm hẳn, chỉ muốn đi đào thêm 3 mẫu đất nữa. Đúng lúc này, giọng nói của chủ nhân cũ vang lên. Đi đi, chủ nhân của ngươi đang gọi kìa. Đại Hắc phấn khởi đứng dậy, bước vào trong hang núi, sau đó men theo con đường hôm qua đến ngôi nhà cũ. Chủ nhân, tôi tới rồi. Sao anh lại mang khoai lang về đây nữa? Chủ nhân, tôi không đói. Cố Huyền Huyền nhìn cái bụng xẹp lép của anh, cô liền hiểu hết mọi chuyện. Anh đến đúng lúc lắm. Ăn chút gì đi rồi đi vào núi với tôi. Cỏ dại trong núi cao hơn cả người, một mình tôi không dám vào đâu. Cố Huyền Huyền, mang canh mì và khoai lang ra, lại đây ăn đi. Ăn no mới có sức làm việc cho tôi chứ. Lúc này Đại Hắc cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Canh mì hôm nay còn ngon hơn cả nước ngô hôm qua. Ăn no xong, Đại Hắc vác cuốc lên vai, đeo gùi tre lên, cùng Cố Uyển Uyển đi về phía núi sâu. Rất nhanh hai người đã đến ruộng dưa hấu mà ông cụ nói. Cố Uyển Uyển chọn mấy quả bỏ vào gùi của Đại Hắc để dành ăn dọc đường. Hai người tiếp tục đi, đến một chân núi. Ở đây có rất nhiều cây hạt dẻ, nếu không phải vì chúng mọc thưa thớt thì cứ ngỡ là có người trồng. Chúng ta nhặt một ít về luộc ăn nhé. Động tác của Đại Hắc rất nhanh nhẹn, chẳng mấy chốc đã nhặt được nửa gùi. Chỗ này được bao nhiêu rồi nhỉ? Gần 20 cân rồi nhỉ? Hơn 20 cân rồi. Vậy anh lấy bao tải trong gùi đựng chúng vào đi. Lát nữa quay lại lấy sau. Muộn nhất là 1 giờ rưỡi trưa chúng ta sẽ quay về. Chúng ta đi sâu vào thêm chút nữa xem sao. Ngọn núi Cố Uyển Uyển đi tuần hôm nay cũng không tính là cao, nhưng leo nửa ngày trời cũng chỉ mới leo tới được lưng chừng một ngọn núi nhỏ. Cố Uyển Uyển bảo Đại Hắc bê đá tới xếp thành một vòng để làm dấu, coi như là lần đi tuần. Ghi chép đầu tiên về ngọn núi. Suốt dọc đường Cố Uyển Uyển đã thấy rất nhiều trái cây. Cô nghi ngờ là trước đây bà ngoại đã cố ý rải hạt trên núi. Lần sau mình đến cũng mang theo ít hạt giống rải khắp nơi mới được. Sau này không cần phải vào thành phố mua trái cây nữa rồi. Lúc về đến nhà cũ, trời đã sắp tối. Cố Huyền Huyền lấy ra 2 quả trứng gà và một đĩa khoai lang ngô. Đây là bữa tối của anh. Sau này anh cứ dùng cái đĩa và bát này nhé. Ăn xong thì tự mình rửa sạch rồi đặt ở cửa nhà bếp. Không phải là cô ghét bỏ gì, chỉ là thói quen sinh hoạt của Đại Hắc quả thực là hơi bị nguyên thủy. Vì vậy Cố Uyển Uyển quyết định vẫn nên dùng bộ đồ ăn riêng. Sau này những người đến đây làm thuê cho cô đều sẽ dùng bộ đồ ăn riêng của mình. Đại Hắc hoàn toàn không cảm thấy bị xúc phạm. Dù sao thì đối với nô lệ, có miếng cơm ăn đã là tốt lắm rồi. Sau đó anh ta bắt đầu ăn ngấu nghiến. Đại Hắc này ăn khỏe thật đấy. Là mình thì mình không ăn hết được nhiều vậy đâu. Nhưng mà thân phận cô lân nô này của Đại Hắc đúng là có chút khó giải quyết. Làm công việc nặng nhọc nhất, nhưng tiêu chuẩn tiền công mỗi giờ chỉ có 1 đồng. Hệ thống đúng là đồ bóc lột mà. Đại Hắc, hôm nay anh muốn bao nhiêu tiền công? Nô tài không cần tiền, không có tiền công. Từ nay về sau anh làm việc ở chỗ tôi. Mỗi canh giờ tiền công 1 đồng.